Chào tất cả quý vị các bạn đã đến với miền Tây với Lịch Food và những món ngon dễ làm tại nhà. Hôm nay mình sẽ giới thiệu cho quý vị món là trứng chiên thịt bằm, một món ăn chơi hay một món nhậu ngon rất là hợp với bia quý vị. Bây giờ mình sẽ tiến hành làm cái món ăn ngon mà đơn giản này nha quý vị. Đó là món trứng chiên thịt bằm. Quý vị có thể ăn chơi hay là làm một món nhậu lai gai cũng rất là ngon. Trước tiên thì quý vị hãy sử dụng cho mình đó là 2 cái trứng, trứng gà hay trứng vịt gì cũng được các bạn. Đó, thì tiếp theo nữa là thịt bằm. Thịt bằm thì ở đây mình sử dụng khoảng 100g mà quý vị. 2 cái trứng thì xài khoảng 100g được rồi. Đó, tiếp theo là những cái gia vị mà các bạn để làm cho có món ăn của mình nó thơm ngon hấp dẫn hơn. Đó là có đường nè, muối nè, hạt nêm nè, nước mắm nè và dầu ăn quý vị. Mình thì thường sử dụng dầu nành để đảm bảo sức khỏe hơn nha quý vị. Nước mắm thì quý vị cũng lựa nước mắm ngon nha. Rồi những cái quý vị ở đây quý vị cũng chuẩn bị cho mình là hành lá nè, rồi củ hành tím nè, tỏi, ớt. Thì thiếu cái này thì cái hương vị nó sẽ không có thơm ngon hấp dẫn lắm nha quý vị. Đây là những cái nguyên liệu cơ bản để mình làm nên cái món ăn này. Thì bây giờ mình sẽ bắt đầu thực hiện cái món này các bạn. Trước tiên thì quý vị hãy ướp thịt cho mình trước nha. Các bạn cho một muỗng đường vào, một muỗng nhỏ thôi, nửa muỗng đó các bạn. Xem muỗng thôi, nửa muỗng muối nha các bạn. Tại có 100g mà mình nêm ít thôi. Đó, rồi nửa muỗng hạt nêm. Cái muỗng này là muỗng nhỏ xíu thôi nha các bạn, để quậy cà phê tan á. Đó, giờ tiếp theo là nước mắm. Nước mắm thì cũng khoảng muỗng thôi quý vị. Đó, có nước mắm vô cho nó thơm và cái món mình nó đậm đà hơn nha quý vị. Mình làm mấy món này mình ướp thường là để một xíu nước mắm vô thì nó sẽ ngon hơn. Sau khi mà chúng ta cho vào thì chúng ta nhớ đảo đều nha các bạn. Chúng ta dùng đũa gì đó hay muỗng á, chúng ta cũng đảo đều lên cho cái gia vị mình nó thấm vô hết trong đây. Rồi bây giờ để mà ướp nó thơm ngon hơn nữa thì quý vị cắt cái hành này ra. Mình lấy cái gốc mình dùng trước nha các bạn. Đó, mình hành lá nè, gốc hành lá nè, rồi củ hành tím nè, rồi tỏi nữa quý vị. Đó, bây giờ mình đem ra nha. Trước tiên thì quý vị chuẩn bị cho mình 3 cái gốc hành thôi. Đó, các bạn ăn ít hơn thì sử dụng một gốc cũng được, nhưng mà lưu ý thì gốc hành này các bạn phải đập nha, đập cho nó dập ra nó mới thơm các bạn. Ướp này kho rồi người ta cũng để gốc hành vô lắm, mà mình ướp cái này để một chút xíu để cho nó thơm ngon hơn đó, mình cũng chọn gốc hành luôn. Nó có gốc hành vô nó ngon lắm các bạn. Đó, rồi tỏi cũng vậy, mình cũng đập dập ra hết các bạn. Hành tỏi gì cũng đập dập hết, rồi chúng ta cũng sắc nhuyễn ra. Cái này mình làm cho nó nhanh nên mình sắc thôi, mà các bạn muốn nó ngon hơn nữa thì các bạn có thể đâm ra, đâm thì nó nhuyễn hơn các bạn, đâm một xay ra. Nhưng mà để làm cái món đâm xay thì nó hơi lâu. Mình thì chọn sắc cho nó mau, sắc cũng ok lắm các bạn. Đó, còn ớt thì giờ các bạn cũng sắc luôn. Nếu các bạn mà có bé mà không ăn được ớt thì mình khỏi để vô nha các bạn, mình để vô sau cũng được. Đó, mình thì ăn ớt vô tư nên mình sắc ớt vô luôn. Đó, ớt nó đều nó hơi cay cay nó mới ngon các bạn. Và lâu lâu thì làm món này ăn chơi cũng được, ăn hoài thì nó ngán ha. Buổi sáng hay làm mà ăn rồi cũng được, cho mấy bé rồi ăn cũng thích đó các bạn. Hay là mấy ngày Tết nè, cái này có thể là các bạn sử dụng để làm rai rai với mấy bạn bè rồi đó. Ăn thịt cá rồi nhiều quá nó nhiều khi cũng ngán. Lâu lâu các bạn đổi qua trứng như nào, nhiều khi mà mình làm vài chai rất là ngon ha. Cái này có thể cho là một món nhậu ngon hay là một món ngon đỡ ngán ngày Tết đó các bạn. Tết thì mình làm món này ăn cũng ok các bạn. Nếu khách khứa lại á, mà mình làm gấp á, thì làm món này cũng ok. Rồi sau khi mà chúng ta cho hết cái phần củ hành nè,
gốc hành, rồi tỏi băm nhuyễn vô, chúng ta cũng trộn đều. Rồi các bạn sau đó thì các bạn cứ trộn đều vậy, rồi các bạn để khoảng 10 phút là ok nha các bạn. Rồi giờ mình trộn đều vậy được rồi, giờ mình để khoảng 10 phút nha các bạn. Rồi trong khi mà chúng ta đợi thịt nó thấm chút xíu, các bạn để chút xíu mau lắm, thì chúng ta cũng đập trứng ra luôn. Trứng này hổng gà mình để vô tủ lạnh là bởi vì bữa nay nó đóng nó lạnh trơn các bạn, bầm vô trứng nó lạnh luôn. Nhiều thì các bạn có thể cho 2-3 trứng, 3 trứng 4 trứng gì cũng được. Rồi cái phần trứng này mình cũng nêm nếm luôn các bạn, nhưng mà mới nãy tại vì mình đã làm sơ rồi, nêm nếm sơ qua cái phần mà thịt băm rồi, nên cái này mình cũng nêm lại sơ thôi các bạn. Rồi trước khi mà chúng ta nêm nếm thì các bạn cũng xắt hết cái phần hành lá ra cho mình nha. Đó, trước xắt ra cái phần hành mới nãy mình sử dụng gốc đó các bạn. Rồi còn lại cái lá nè, mình xắt ra, mình xắt hết ra. Mình bỏ vô cái phần trứng mình luôn. Đó, bây giờ mình nêm nha. Đó, các bạn chỉ cần cho một muỗng hạt nêm vào là được. Khỏi cho cái phần muối đường như trơn các bạn. Ở đây mình chỉ nêm hạt nêm thôi. Nó là vừa luôn đó các bạn. Đó, sau khi mình nêm xong rồi các bạn nhớ đánh cho nó đều lên nha. Trứng mình nè, đánh cho nó thiệt là tan ra. Đánh đều tay nha các bạn. Đó, mình đánh chắc khoảng 2-3 phút là được rồi. Đánh đều rồi nè, là trứng nó mau tan đó các bạn. Tại trứng mình để vô tủ lạnh á nên nó hơi đông lại các bạn thông cảm nha. Đó, bởi vì mình đánh hơi mạnh tay chút xíu. Đó mấy màu tan ra. Rồi, như vậy là cũng được rồi đó các bạn. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu làm cái món này các bạn. Sau khi mà chúng ta đã chuẩn bị ướp thịt nè, rồi đánh trứng rồi ra xong hết rồi. Giờ mình bắt cái chảo lên cho nó nóng. Bắt đầu mình cho dầu ăn vào. Khi mà cái chảo nóng rồi các bạn cho dầu ăn vào. Đó, mình sử dụng cái chảo này nè, cho khoảng 2-3 muỗng dầu ăn là được rồi. Rồi, chúng ta khi mà dầu ăn sôi lên rồi chúng ta cho thịt vào trước các bạn. Thịt này thì các bạn có thể mua gì các bạn tự băm cũng được, nó sẽ đảm bảo hơn. Hoặc là các bạn để tiện lợi mà nhanh chóng thì ra ngoài chợ mua người ta băm sẵn luôn cũng được. Đó, mình thì mua ở trong chỗ siêu thị các bạn, họ băm sẵn luôn, họ bảo quản cũng khá kỹ đó, nên cũng được, mình khỏi mất công phải băm, họ băm thấy cũng kỹ rồi các bạn, thịt cũng rất là ngon các bạn. Đó, sau khi mà mình nêm xong rồi nè, đó giờ mình xào lên, nó có gốc hành vô, tỏi ớt rồi vô các bạn, mình xào lên gì rất là thơm và ngon các bạn, nó khử đi hết từ cái mùi thịt luôn, cái mùi thịt của mình bây giờ nó rất là thơm. Các bạn cứ đảo đều tay nha. Ớt thì mình sắc một miếng cho nó to to này các bạn, cho nó có cái hương hơi cay cay thôi, chứ nhiều quá thì mình ăn cay cũng không có được. Các bạn nào mà ăn cay giỏi thì cho nhiều ớt vô, nó màu nó lên cũng đẹp nữa. Rồi ngoài ra các bạn cũng có thể cho xíu tương ớt vô cũng được, nó sẽ có màu đẹp hơn á, nhưng mà mình thì để gì là được rồi. Ăn ớt rất là nóng cho cơ thể các bạn. Các bạn nhớ đảo đều nha, lửa lúc này để cũng vừa vừa thôi các bạn, đừng có lớn quá để tránh nó bị thịt mình nó khô quá, cho nó chín từ từ. Nếu mà nó chín vàng luôn thì nó khô, nó cứng ngắt cái miếng thịt rồi các bạn, ăn nó sẽ cũng không có ngon cho lắm. Mình đây mình xào cho nó miếng thịt mình nó săn, nó chín là từ từ vậy đó. Thấy nó vàng vàng là được. Thôi bây giờ mình đã thấy cái thịt mình nó được rồi các bạn, nó hơi vàng vàng rồi. Rồi bây giờ các bạn đảo ra cái miếng thịt, mấy thịt mình cho nó đều ra, cái đều của chảo á. Xong rồi mình lấy cái trứng nè, mình bỏ vô. Trứng rồi trước tiên mình phải quậy lên cái nữa cho nó tan thiệt là tan các bạn. Đó, vậy các bạn cho cái chén trứng mình theo một cái vòng tròn nè, chúng ta cho từ từ đó các bạn. Đảo đều á, cho nó đều cái chảo mình luôn. Rồi. Đó, rồi xong ok nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ sử dụng cái chảo các bạn. Chúng ta nghiêng
các bạn thấy chỗ nào nó còn chưa có đều á các bạn, đó bây giờ chúng ta nghiêng, chúng ta lắc cái chảo cho nó thành một cái vòng tròn nè, tại vì cái phần trứng ở trên đó, nó chín ở dưới trước, còn ở trên thì nó chưa chín. Cái lúc này các bạn để lửa nhỏ thôi, nó để lửa nhỏ thôi cho nó, nếu mà các bạn để lửa lớn quá là nó khét liền cái đít của mình á, cái đít cái phần đính của trứng nè, là nó sẽ bị khét liền. Nếu các bạn để lửa nhỏ thôi, các bạn cứ đảo nghiêng cho nó thành cái vòng tròn luôn đó. Đó rồi các bạn để lửa từ đó, các bạn nghiêng từ từ thôi, nghiêng từ cái chảo nè. Thì cái phần nào nó còn thiếu á, nó chưa có được tròn lắm á, thì chúng ta cứ nghiêng về cái phần đó, nghiêng nhẹ nhẹ thôi các bạn, để thôi là nó lật cái miếng này luôn là không có ngon nữa các bạn. Đó bây giờ chúng ta hãy để lửa nhỏ ra, để từ từ cho cái phần cái trứng của mình nó chín đó các bạn, chín đều hết là được. Đó như vậy là cơ bản là cũng được rồi đó các bạn. Đó bây giờ trứng nó lên màu rất là đẹp ha, các bạn để nhỏ nhỏ thôi. Bây giờ các bạn có thể cho những cái gì thêm là mình thích, chẳng hạn như có thể cho thêm xúc xích nè, hay là cà chua băm gì đó, hay là của mình thì mình cho thêm vài lát củ hành lên nè. Đó, củ hành cho lúc này các bạn, tại chín nó chưa có chín khô mặt á, nên mình cho củ hành lên thì nó chưa còn hơi sống sống chín chín, hồi mình ăn rất là ngon các bạn. Cái này các bạn cũng thể cho tiêu lên, tiêu thì các bạn gãi lên một xíu thì coi cũng rất là ngon và hấp dẫn các bạn. Thì đến đây thì cái món trứng chiên thịt bằm của mình đã hết. Một cái món ăn ngon, đơn giản, dễ làm tại nhà, có thể dùng làm một cái món ngon ngày Tết, hay là một món nhậu ngon cho những ngày mà chúng ta họp mặt gia đình á, hay là một món ngon cho các bé cũng rất là ngon các bạn. Thì cảm ơn các bạn luôn ủng hộ kênh Miền Tây với Food. Thân ái xin chào tạm biệt quý vị các bạn.